Xin mến chào tất cả các bạn. Nail Techs for Everyone luôn muốn được đồng hành cùng các bạn. Thời gian gần đây, có rất nhiều bạn quan tâm về việc có cách nào nhanh nhất để mau chóng trở thành một thợ nail chuyên nghiệp hay không? Câu trả lời là có. Và đó là nếu các bạn luyện tập chăm chỉ cùng với một phương cách làm việc đúng thì sự thành công sẽ đến rất nhanh. Và hôm nay mình xin chia sẻ cách đắp bột và dỗ bột với kỹ thuật cơ bản nhất dành cho những người mới chập chững vào nghề. Hy vọng nó sẽ trả lời một phần nào câu hỏi mà các bạn đang quan tâm. Thank you and here we go. Rồi, xin chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái cách đắp gọi là one time apply. One time apply, ok. Tức là một lần bỏ bột thôi ha. Móng dài nha. Rồi, đầu tiên nhất là bột nước, bột liquid và brush bạn phải làm sạch sẽ hết ha. Clean up gọn gàng cho nó thiệt là sạch. Rồi sau đó thì mình sẽ bột mình phải khuấy lên và bắt đầu mình làm nha. Đây, bạn lấy một miếng như thế này, bạn để vô cuticle, gần sát cuticle, bạn rải ra, xong rồi bạn lấy một miếng liquid khác, bắt đầu bạn dỗ nó xuống. Thì khi bạn dỗ thì bạn dỗ hai bên hông nhưng mà bạn đẩy nó xuống nha, vừa dỗ vừa đẩy xuống, vừa dỗ vừa đẩy. Rồi vừa dỗ vừa đẩy, thấy không? Ok, one. Ok. Thì đây là bạn để một miếng liquid ở dưới để cho nó trơn á, nó dễ chạy á. Sau đó bạn, nhưng mà bạn phải nhớ phải làm lẹ tay và nó depend vô cái nhiệt độ ha. Nếu mà nhiệt độ nó nóng á thì nó sẽ là bột nó không có chảy nhiều, nhưng mà nếu mà nhiệt độ mà nó lạnh á thì bột nó sẽ chảy. Và nó này là mình đắp theo cái nước liquid bình thường nha, mình không có đắp liquid chảy nha. Tất cả những cái mà liquid của mình đắp á, là mình đắp liquid bình thường nha, mình không đắp liquid chảy. Chính vì đó mà mình muốn các bạn làm lẹ tay. Mình làm nó, mình bỏ một miếng liquid xuống nữa, xong bắt đầu mình lấy miếng, mình để xuống, mình nhấp rải ra, xong rồi mình chỉnh sửa cho nó sẵn rồi. Bắt đầu mình lấy một miếng liquid khác, bắt đầu mình dỗ nó xuống. Chỉnh sửa nó. Riêng chỗ này thì nó hơi thiếu ngay cái góc thì mình bỏ thêm miếng vô đây thôi, miếng chút xíu ở đây. Nhiều lúc rồi nó cũng có một cái đó, bạn để nhẹ nhàng vô. Đấy, one time apply nha. Vấn đề ở đây là cái lúc mà bạn gài sẵn đó, bạn gài sẵn hết rồi, xong rồi bạn lấy một miếng liquid bạn dỗ xuống. Vét hai bên hông ha, vét hai bên hông, xong rồi dư bột bạn chấn như thế này, xong bạn lấy nó ra ha, lấy miếng bột ra, lấy ra. Yes. Ok, bây giờ cái ngón cái là ngón bự nhất ha, thì ngón cái mình cũng cố gắng, nó bự hơn cho nên là nó cũng hơi bị bạn phải lấy một miếng nhiều bột thì bạn phải lấy nhiều liquid vô ha. Đó, thấy không? Là bạn để vô, bạn nhấp xuống đó, bạn sửa nó không. Khi mà bạn chỉnh sửa đó là bạn để bạn bỏ thêm cái liquid cho nó ngấm vô trong cái
cho nó ngấm vô trong cái bột ha, để mà bạn vuốt cho nó dễ. Đó, mình làm lẹ tay, rồi mình vuốt hai bên hông. Dư miếng bột thì bạn lấy nó ra. Bột dư chút xíu đó, chấn mình lấy miếng bột ra. Đó, các bạn thấy chưa? Ok. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái phần mà one time apply for cái powder nha. Mình sẽ trở lại trong cái phần kế tiếp. Dạ, xin chào. Và mình sẽ trở lại trong phần kế tiếp. Đầu tiên nhất là mình sẽ chạy song song trên mặt móng ha. Và mình nhắc lại là khi bạn chạy bình thường thì không có gì đáng nói, nhưng mà cái đây là mình chạy để không bị nóng tay và đẹp tròn đều, cho nên cái điều này nó rất quan trọng nha mấy bạn. Chính cái điều đó mà đó, mình chỉ là cho bạn lần nữa là cái ngón tay mình đi tới đâu thì da nó phải được vạch ra tới đó, thì để cho cái vũ này nó không có đụng vô da, thì khách nó cảm thấy là không bị nóng tay. Đó là cái điều quan trọng nhất. Đó là một cái mẹo mà tại làm sao khách nó không bị nóng tay ha. Thì để đạt được cái điều đó, khi bạn dũa thì bắt buộc cái bàn tay ở dưới bạn không những cầm cái tay khách, mà bạn phải hoạt động nhiều hơn nữa bằng cách là sử dụng hai ngón tay giữa vạch da ra bên hông đây. Khi mà bạn bắt đầu lên trên cuticle, đầu cuticle, thì bạn dùng ngón tay cái bạn vạch ra đó. Và cái dũa, đặc biệt cái dũa khi chạy hai bên hông này là 90 độ đó. Và khi lên trên này á, là còn 75 tới từ 45 tới 75 độ thôi. Thì đó là cái cách mà bạn cần phải thực tập nha mấy bạn. Cần thực tập. Ok, bạn phải thực tập nhuần nhuyễn nha. Rồi mình chỉ ra các bạn một lần nữa này. Ngón tay giữa kéo nó ra, kéo cái da ra. Khi cái dũa nó chạy lên tới trên đầu cuticle rồi thì ngón tay cái bắt đầu làm việc vạch nó ra để cái dũa nó đi vào đó, mà nó không chạm vào trong cái cuticle, cũng như là không chạm tới khách. Và cái điều đặc biệt bạn sẽ thấy nó không có phạm vô tay khách là tại vì bạn đã có một điểm tựa vững vàng ngay chỗ đây. Và khi bạn chạy nó giống như là bạn dùng một combat, cái combat đó, gọi là cái combat đó, thì cái dũa nó sẽ không đi, nó gọi là không đi lệch tâm á, thì nó không thể nào mà nó cắt được tay khách ha, tại nó đã được cố định bởi cái tâm ngay chỗ đây ha. Thì bạn chìm cái điểm tựa cho mình vào điểm tựa, hay còn gọi là cái điểm tâm, là cái tâm đó. Cho nên là các bạn phải cố gắng tìm được một cái điểm tựa hay là cái điểm tâm để mà mình có thể
Mỗi người có một cái điểm tựa và một cái tâm khác nhau. Và mình nhắc lại ha, do cái ngón tay của mình ngắn dài, hay do cái cách mình gài cái dũa đầu dũa dài, đầu dũa ngắn, hay là đầu dũa tròn, hay là đầu dũa đã nhỏ dần ha, thì cái đó là do bạn chọn điểm tựa, là do tự mỗi người tìm cho mình một điểm tựa lý tưởng nhất ha. Rồi tới đây thì cái phần dũa typical tròn đều và không phản tay khách đã được kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái phần này ha. Mình sẽ update cái bộ móng này với những hình ảnh cuối cùng của cái video này. Xin chào và hẹn gặp lại.